chào các bạn đã đến với kênh Kỹ năng Tân Học. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một cái mẫu chỉnh chiếu đám cưới dành cho các phần mềm đồ họa dựng phim Premiere Pro. Và đây nó là một cái mẫu wedding slideshow dành cho Premiere Pro, rất là trang nhã và mang phong cách lãng mạn và nhẹ nhàng. Và trong cái mẫu này có 21 cái phần giữ chỗ phương tiện và 7 phần giữ chỗ văn bản, và với phông chữ miễn phí. Và cái điều đặc biệt của nó là không cần plugin, và nó dành cho tương thích với cái bản là Premiere Pro CC 2018 trở lên. Và đây nó là một cái mẫu cảm xúc hoàn hảo dành cho những cái trình chiếu đám cưới, những cái câu chuyện tình yêu, phim, hoặc là những cái câu chuyện trình chiếu hình ảnh gia đình và sinh nhật. Và đây là một cái mẫu trình chiếu đẹp mắt mà không thể bỏ qua, mà các bạn không thể thiếu được trong cái bộ sưu tập video của mình và dành cho khách hàng. Là bạn nào muốn có nhu cầu muốn trải nghiệm và muốn sử dụng cái mẫu Premiere Pro template này thì các bạn liên hệ trực tiếp với tôi trên Zalo hoặc là trên Facebook, ở cái mục mô tả trong kênh YouTube của tôi. Và để sử dụng cái mẫu wedding slideshow dành cho Premiere Pro trang nhã và mang cái phong cách lãng mạn và nhẹ nhàng thì các bạn vào thẳng cái thư mục ở đây. Là cái thư mục này đã chứa cái template sẵn ở đây, và các bạn sẽ nhấp thẳng chuột vào cái mục wedding slideshow ở đây. Và ở đây tôi đang dùng cái bản Adobe Premiere Pro bản mới nhất tính đến hiện tại, thời điểm ngày hôm nay là ngày 28 tháng 2 năm 2024. Và đây là cái giao diện của cái gói template. Và đầu tiên thì các bạn sẽ nhìn thấy cái giao diện ở đây, và các bạn sẽ phải chọn một số những cái hình ảnh mà các bạn đã chọn sẵn. Và ở đây tôi sẽ chọn một số những cái hình ảnh đẹp. Và đầu tiên thì các bạn để ý là ở đây có một cái sensor 01, và tất cả có các cái mẫu sensor ở đây 2, 4, 6, 8, 10, có 10 cái mẫu hoạt ảnh. Và các bạn sẽ đầu tiên sẽ nhấp thẳng chuột vào cái mục sensor 01. Và tiếp theo ở đây thì các bạn có thể thấy là cái title 01. Title 01 nó hiển thị là cái giao diện chữ, và các bạn có thể thay đổi cái giao diện chữ ở đây. Và đầu tiên thì các bạn vào cái mục Media 01 để thay hình ảnh. Và các bạn sẽ chọn một cái hình ảnh bất kỳ. Và các bạn nhấp chuột bên phải vào cái mục ở cái thanh timeline ở đây, và các bạn scan to frame size để phóng to cái giao diện hình ảnh ra. Và các bạn về lại cái mục final ở đây. Và ở đây thì các bạn có thể thấy cái giao diện cái bức ảnh thì nó đã scan và nó đã khá là rộng, hoặc là các bạn có thể là linh hoạt chọn cái bức ảnh khác. Đó, các bạn đẩy dịch một chút cái ảnh sang bên đây thôi thì là cái hình ảnh nó đã khác rồi. Và tiếp theo thì các bạn sẽ vào cái mục cũng ở trong cái mục Sen 01 và nhấp chuột vào, và các bạn lại vào tiếp cái mục Media 02. Ở đây thì nó có hai cái mục Media, ở đây thì các bạn vào tiếp cái mục Media 02. Và các bạn đã kéo thả một bức ảnh vào và lại chuột phải và tìm đến Scan to Frame Size. Và các bạn về lại cái mục Final ở đây thì các bạn có thể thấy là cái bức ảnh đã được import, cái bức ảnh số 2 đã được import vào. Ta kéo một chút cái bức ảnh sang đây để nó ra ở cái giao diện ở bên đây. Các bạn có thể thấy là cái bức ảnh đã được kéo giao diện sang. Và ở đây thì cái mục để lát nữa khi mà xong tôi hướng dẫn các bạn cơ bản cái cách mà import cái bức hình hoặc là hình ảnh đậm vào trong cái template sẵn có. Và tiếp theo thì ở cái mục Sen 02, và tiếp theo nhấp vào cái mục Sen 02 ở đây thì các bạn có thể thấy là ở đây có hai mục là Media 03 và Media 04. Và có 3 mục tất cả và Media 04 này. Và các bạn nhấp chuột vào cái khu vực ở đây. Và tiếp theo lại scan to frame size. Và các bạn vào tiếp cái mục Sen 03.
Và tiếp theo là cái mục 05 Media 05, và mục Media 05 và các bạn là kéo thêm bức ảnh nó vào. Cách sử dụng cái mẫu này nó rất là đẹp mắt, và các bạn có thể thấy là cái hoạt ảnh nó đang giao diện nó đang chuyển động hiệu ứng rất là đẹp mắt. Đó. Và tiếp theo thì lại đến cái mục Sen 03. Tôi lấy thêm một số cái bức ảnh ở đây nữa. Và cái mục Sen 03 thì nó cũng giống như là cái bước 01 và 02. Các bạn nhấp chuột vào đây, và ở đây thì có cái hai mục là Media 06, và các bạn nhấp chuột vào cái Media 06 để các bạn import bức ảnh vào. Và tìm về cái mục Final ở đây. Và các bạn có thể thấy là cái bức ảnh đã được import vào và rất là đẹp mắt, với những cái giao diện và những cái hiệu ứng cực kỳ đẹp mắt, và nhìn nó phong cách lãng mạn, rất là nhẹ nhàng. Và đây là cái mục Sen 04. Tiếp theo Sen 04 thì các bạn nhấp chuột vào, và ở đây thì có mục Media 07. Và các bạn sẽ kéo bức ảnh vào. Ở đây vào thẳng cái mục Media 07, và các bạn là kéo giãn thẳng cái khu vực ở đây ra để nó kéo tràn màn hình. Và khi mà về cái mục Final ở đây thì các bạn có thể thấy là ở đây, và như vậy là cái bốn cái mục mà bốn cái hướng dẫn mà cái bước 1, 2, 3, 4 của Sen 0104. Và bây giờ tôi hướng dẫn cho các bạn cái mục điền text vào rất là đơn giản. Và đầu tiên các bạn vào cái mục Sen 01, và đây các bạn có thể thấy title 01 ở đây, và nhấp thẳng chuột vào. Và các bạn có thể thấy là ở đây cái mục Wedding Day có 3 cái mục ở đây là Wedding Day. Wedding Day thì các bạn là nhấp thẳng chuột vào, và các bạn là thay đổi lại cái giao diện cái chữ, và các bạn có thể ghi lại là cái ngày cưới. Và ở đây là cái giao diện của cái chữ, cái font màu chữ nó là màu xám, thì các bạn có thể tùy chọn cái giao diện màu, và ở đây tôi lấy cái màu trắng. Và ở đây thì là cái bên dưới cái chữ kỷ niệm ngày cưới là có một cái dấu biểu tượng kẻ sọc ở đây, và các bạn sẽ bỏ qua. Và tiếp theo lên cái mục bên trên ở cái thanh timeline ở đây, và có cái mục tên là tên cô dâu chú rể và Anna và Jonathan, thì các bạn có thể thay đổi lại cái mục tên ở đây. Ok, như vậy là cái mục sửa lại text đã thành công, và các bạn vào cái thanh timeline ở đây và vào cái mục final để kiểm tra lại cái quá trình. Và như vậy là các bạn có thể thấy là cái mục mà kỷ niệm ngày cưới và tên cô dâu chú rể là Huyền Minh đã được sửa đổi lại thành công. Và tiếp theo thì cái mục Sen 02 thì cũng thế, và nhấp thẳng chuột vào đây, và các bạn sẽ để ý cái mục title 02. Vâng, các bạn nhấp thẳng chuột vào cái title 02, và ở đây là cái dòng complete, là cái dòng Our Love Story. Đấy. Và các bạn có thể để thay đổi lại cái nội dung của cái câu chữ ở đây. Và tôi đã đổi lại cái mục câu chữ ở đây là mãi mãi yêu em. Và tiếp theo thì các bạn về lại cái mục final để kiểm tra lại. Và các bạn có thể thấy là cái mục text đã được sửa lại thành công, và ở đây là cái mãi mãi yêu em. Và kiểm tra lại cái bước 1, và bước 1 ở đây kỷ niệm ngày cưới Huyền và Minh, và bước thứ hai là mãi mãi yêu em. Và ở đây thì tiếp tục cái mục thứ 3 thì các bạn cũng lại tập trung vào cái mục title V3 ở đây. Rất là đơn giản phải không? Đấy. Và ở đây thì là tên cô dâu chú rể, thì đương nhiên là cái for being part out đây thì các bạn có thể chỉnh sửa lại cái nhấp chuột vào cái khu vực ở đây. Hoặc là nếu các bạn không muốn thì các bạn tắt cái mắt đi, thì là nó sẽ mất, và các bạn sẽ chỉnh sửa lại mỗi tên của cô dâu chú rể. Đây, Rachel và Adam. Đây. Đó.
và các bạn sẽ tắt lại cái mắt này đi và các bạn sẽ không dùng đến, hoặc là các bạn sẽ thay đổi lại cái nội dung câu chữ ở đây cho nó phù hợp với cái nội dung. Đó, tôi đã thay đổi lại cái mục và các bạn sẽ lại về cái mục Final ở đây để kiểm tra lại cái quá trình. Và như vậy là cái mục tiêu đề nội dung đã được import và chỉnh sửa thành công. Và như vậy là cái video mà tôi chia sẻ với các bạn là một cái mẫu template trình chiếu đám cưới mang phong cách lãng mạn, nhẹ nhàng và trang nhã dành cho những cái album cưới và album kỷ niệm ngày tình yêu đôi lứa. Như vậy là cái video tôi chia sẻ với các bạn đến đây là kết thúc. Một lần nữa xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.